Chào mừng các bạn đã quay trở lại với video mới nhất về khám phá vũ trụ, được thực hiện bởi khoa học và khám phá. Mới đây, các nhà khoa học đã tính toán được số photon trong vũ trụ, và con số này sẽ khiến bạn phải ngạc nhiên, vì nằm ngoài dự đoán thông thường. Một photon là một hạt ánh sáng, được định nghĩa là một bó rời rạc hoặc lượng tử của năng lượng điện từ hoặc ánh sáng. Các photon luôn luôn chuyển động, và trong chân không nó di chuyển với tốc độ ánh sáng. Photon truyền đi ở tốc độ chân không của ánh sáng, thường được gọi là tốc độ ánh sáng. Lý thuyết Big Bang, vụ nổ lớn, được xem là lời lý giải đúng đắn nhất cho đến nay, để chúng ta có thể hiểu được sự hình thành và phát triển của vũ trụ. Theo đó, vũ trụ của chúng ta được bắt đầu từ điểm kỳ dị không thời gian, có thể xem là khởi sinh của vũ trụ. Đó là điểm mà mật độ vật chất cũng như độ cong của không thời gian là vô cùng. Sau vụ nổ lớn thì không thời gian cũng như vật chất sẽ được hình thành, trong đó giai đoạn lạm phát, vũ trụ ở vào trạng thái cực nóng, đặc và bắt đầu giãn nở nhanh chóng, sẽ xuất hiện các hạt cơ bản. Vũ trụ lúc này sẽ lạnh hơn, và các hạt năng lượng bức xạ, photon, chuyển đổi thành nhiều hạt hạ nguyên tử như proton, neutron và electron. Do đó sẽ không có gì đáng ngạc nhiên nếu như chúng ta cho rằng số lượng các hạt photon là vô hạn. Thế nhưng, bạn sẽ phải ngạc nhiên trước công bố mới của một nhóm các nhà khoa học khi chỉ ra rằng tổng số photon sản xuất bởi vũ trụ lại là một con số hữu hạn mà bạn hoàn toàn có thể viết chúng ra trên một tờ giấy. Nói cách khác, chúng ta hoàn toàn có thể đếm được chúng. Đó là những gì mà các nhà thiên văn học của trường khoa học cao đẳng Clemson College of Science, Nam Carolina, Mỹ, công bố trên tạp chí khoa học Science. Nhóm nghiên cứu dẫn đầu bởi nhà vật lý thiên văn Marco Argelo, người có đam mê đặc biệt với vũ trụ học và vật lý hạt thiên văn, cho biết tổng số hạt photon được vũ trụ sản sinh ra 13,7 tỷ năm trước là 4x1084 hạt. Nếu viết ra một tờ giấy để dễ hình dung hơn thì con số đó sẽ là Làm thế nào để tính toán số photon được hình thành sau vụ nổ Big Bang? Ánh sáng mà chúng ta nhìn thấy được tạo ra bởi các hạt photon. Sóng radio, tia X cũng được tạo ra từ photon, do đó để tính toán số photon trong vũ trụ thì việc nghiên cứu ánh sáng là điều không thể thiếu được. Nếu chỉ xét ánh sáng phát ra của một chiếc bóng đèn mỗi giây thì đã có tới 10 mũ 20 hạt photon trong đó, tức vào khoảng 100 tỷ hạt mỗi giây, còn ánh sáng mặt trời là 10 mũ 45 photon trên giây, khoảng 1 tỷ hạt trên giây. Như vậy rất khó để sử dụng phương pháp trực tiếp là đếm từng hạt photon có trong mỗi chùm sáng. Chúng ta không thể đếm từng photon vì chúng là hạt cơ bản nhất không thể phân chia, và hơn nữa chúng là một con số quá lớn. Tuy nhiên chúng ta hoàn toàn có thể tính ra số hạt photon nếu biết năng lượng của một chùm sáng. Điều này cũng giống như, thay vì đếm có bao nhiêu trang giấy trong một cuốn sách dày cộm, chúng ta chỉ việc đo độ dày của cuốn sách, rồi chia cho độ dày của một trang giấy vậy. Để có thể có được con số cụ thể này, thì nhóm nghiên cứu của nhà vật lý thiên văn Marco Argelo đã sử dụng các dữ liệu từ kính thiên văn vũ trụ tia gamma Fermi của NASA, được phóng lên quỹ đạo vào ngày 11 tháng 6 năm 2008. Kính Fermi có thể đo các tia gamma và sự tương tác của chúng với các đám bụi vũ trụ và tất cả các tia tử ngoại, ánh sáng nhìn được hay ánh sáng hồng ngoại phát ra từ các ngôi sao. Điểm thú vị trong nghiên cứu là các nhà khoa học đã ghi nhận dấu hiệu tia gamma phát ra từ 739 thiên hà, bao gồm cả hố đen siêu lớn và các blazar, là luồng tia vật chất bắn ra từ các lỗ đen về phía trái đất với tốc độ ánh sáng. Bằng cách đo mức độ photon tia gamma chứa trong các luồng tia blazar có tốc độ siêu nhanh này, có thể giúp các nhà khoa học không chỉ ước tính mật độ vết mờ vũ trụ cosmic force bao quanh bất cứ nơi nào trong vũ trụ, mà còn giúp tính toán các thời điểm trong lịch sử vũ trụ. Nhà vật lý thiên văn Marco Argelo giải thích rằng, các photon tia gamma đi xuyên qua lớp bụi sương mù của ánh sáng sao, có xác suất rất lớn bị hấp thụ. Bằng cách đo xem có bao nhiêu photon đã bị hấp thụ, chúng ta có thể đo độ dày của đám bụi sương mù cũng như hàm số thời gian, có bao nhiêu tia sáng có trong toàn bộ các phổ điện từ. Các phổ điện từ là một dãy các bước sóng có tần số khác nhau, bao gồm các tia gamma, được xem là ánh sáng nền ngoài thiên hà, viết tắt là EBL, mà đến ngày nay, mật độ của chúng có thể ước tính một cách gần chính xác nhờ kính thiên văn Fermi. Việc đo lường ánh sáng nền ngoài thiên hà sẽ giúp cho chúng ta hiểu rõ hơn về sự tiến hóa của các thiên hà, quá trình hình thành các ngôi sao, và thậm chí là cả cách thức vũ trụ sẽ phát triển. Ánh sáng nền ngoài thiên hà có thể xem như một cuốn sách ghi lại hoạt động của các ngôi sao, cũng như sự tiến hóa của các thiên hà trong vũ trụ.
Mặc dù vậy, cho đến ngày nay thì việc đo lường các EBL vẫn là điều vô cùng khó khăn với các nhà khoa học, vì chúng rất mờ so với độ sáng của ngân hà hay các ánh sáng khác trong bầu trời đêm. Nói cách khác, việc quan sát các thiên hà khác ngoài ngân hà của chúng ta cũng rất khó khăn, vì chúng quá tối so với ánh sáng nền quá sáng. Để giải quyết bài toán này thì việc sử dụng phương pháp gián tiếp thay vì trực tiếp là một bước đột phá mới. Khảo sát luồng tia laser để gián tiếp tìm ra số photon có trong toàn bộ vũ trụ. Theo tiến sĩ Vaidehi Paliza, đồng tác giả nghiên cứu cho biết, bằng cách khảo sát các luồng tia laser tại các khoảng cách khác nhau so với chúng tôi đã đo được tổng số các ánh sáng ngôi sao tại các thời kỳ thời gian khác nhau. Chúng tôi đo tổng số ánh sáng sao của mỗi thời kỳ, 1 tỷ năm trước, 2 tỷ năm trước, 6 tỷ năm trước và cứ thế, kết quả sẽ đưa về khoảng thời gian khi những ngôi sao vừa mới định hình lần đầu tiên. Điều này cho phép chúng tôi tái tạo lại cấu trúc của ánh sáng nền ngoài thiên hà và xác định lịch sử hình thành các ngôi sao của vũ trụ theo một cách thức hiệu quả hơn những gì đạt được trước kia. Kết quả không chỉ cung cấp một ước lượng chính xác nhất về ánh sáng nền ngoài thiên hà EBL, mà còn tiết lộ lịch sử vũ trụ một cách chi tiết nhất chưa từng thấy trước đây. Theo giáo sư vật lý và thiên văn Dieter Hartmann, cũng là đồng tác giả nghiên cứu cho biết, sự hình thành các ngôi sao là một chu kỳ vòng tròn lặp đi lặp lại, cũng như tái tuần hoàn năng lượng của vũ trụ và vật chất. Nó như một động cơ của vũ trụ, nếu không có sự tiến hóa của các ngôi sao, chúng ta sẽ không có các nguyên tố cơ bản cần thiết cho sự sống. Có bao nhiêu thiên hà trong vũ trụ? Hiện nay có đến 2.000 tỷ thiên hà trong vũ trụ có thể quan sát được, nhiều hơn gấp 10 lần so với dự đoán ngày trước. Điều này rất đáng ngạc nhiên. Nghiên cứu mới được tiến hành bởi giáo sư Christopher Conselius ở Đại học Nottingham cùng những cộng sự tại Đài quan sát Leiden và Đại học Edinburgh trong suốt 15 năm cùng nhau làm việc. Nhóm nghiên cứu đã xem xét mật độ các thiên hà trong vũ trụ ở nhiều giai đoạn khác nhau và phát hiện ra dường như số lượng thiên hà trong vài tỷ năm trước phải nhiều hơn ít nhất là 10 lần so với các con số từng được đưa ra trước đây. Hầu hết trong đó là các thiên hà nhỏ, khó quan sát. Giáo sư Conselius cho biết rằng, điều này rất đáng ngạc nhiên, hơn 13,7 tỷ năm phát triển của vũ trụ kể từ vụ nổ lớn, các thiên hà đã phát triển qua quá trình hình thành các vì sao và sáp nhập với các thiên hà khác. Phát hiện trước đây có nhiều thiên hà hơn, nghĩa là đã xảy ra các vụ sáp nhập lớn làm giảm lượng thiên hà trong vũ trụ. Trước đây chúng ta vẫn nghĩ rằng vũ trụ quan sát được có 100 tỷ thiên hà, con số ước tính được ghi nhận vào năm 1990 dựa trên dữ liệu của kính thiên văn Hubble. Nhưng những mô hình tốt hơn và các công cụ mới đã được phát triển trong 20 năm qua cho thấy một vũ trụ bận rộn hơn. Theo nghiên cứu mới nhất này, có thể có từ 1 đến 2.000 tỷ thiên hà ngoài vũ trụ và chúng ta chỉ mới quan sát được một mẩu nhỏ của nó. Giáo sư Conselius cho biết thêm, chúng ta không quan sát được phần lớn các thiên hà vì chúng rất mờ nhạt và nằm ở xa. Số lượng các thiên hà trong vũ trụ là một câu hỏi cơ bản của thiên văn học vẫn chưa được giải đáp, khi 90% các thiên hà trong vũ trụ vẫn chưa được nghiên cứu. Ai mà biết được sẽ có những điều thú vị gì khi chúng ta nghiên cứu các thiên hà kia với những thế hệ kính viễn vọng hiện đại tiếp theo. Số liệu ước tính mới này là hệ quả quan trọng của các thiên hà đã phát triển qua nhiều giai đoạn khác nhau của vũ trụ. Tỷ lệ các thiên hà sáp nhập phải cao hơn nhiều so với vài tỷ năm đầu tiên của vũ trụ. Phát hiện thiên hà xoắn ốc có cánh tay ma quái. NASA công bố ảnh chụp cận tuyệt đẹp của thiên hà NGC 4848 cho thấy cấu trúc chi tiết của các nhánh xoắn ốc. NGC 4848 nằm ở phía bắc chòm sao Hậu Phát, Coma Berenices, cách trái đất khoảng 336 triệu năm ánh sáng. Nó được phân loại là một thiên hà xoắn ốc gãy khúc hay thiên hà xoắn ốc có thanh ngang, giống như dải ngân hà của chúng ta. Điểm đặc trưng của hầu hết các thiên hà xoắn ốc là chúng chứa vô số nhánh xoắn hình vòng cung, mở rộng từ trung tâm ra phía ngoài. Trong hình ảnh mới nhất của NGC 4848, được chụp bằng máy ảnh trường rộng 3 trên kính viễn vọng không gian Hubble, các nhánh xoắn ốc màu xanh bạc tuyệt đẹp của thiên hà có thể được quan sát một cách chi tiết. NASA mô tả rằng, Hubble không chỉ ghi lại rõ nét phần bên trong của các nhánh xoắn ốc, nơi chứa hàng trăm nghìn ngôi sao trẻ sáng rực có màu xanh lam, mà còn cho chúng ta thấy những chiếc đuôi mờ nhạt mở rộng ra phía ngoài, trông giống như những cánh tay ma quái. NGC 4848 được phát hiện lần đầu vào ngày 21 tháng 4 năm 1865 bởi nhà thiên văn học người Đức Heinrich Louis Deret. Theo ước tính, nó lớn gần gấp rưỡi dải ngân hà của chúng ta, với đường kính xấp xỉ 150.000 năm ánh sáng. Thiên văn học là môn khoa học mở rộng chân trời. Khi thiết bị của chúng ta phát triển, chúng ta có thể nhìn sâu hơn và xa hơn vào vũ trụ.
Với mỗi một tiến bộ mới lại cho thấy vũ trụ là một nơi rất phức tạp, lớn hơn và đông đúc hơn so với những gì chúng ta có thể tưởng tượng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video này hay, đừng quên like và đăng ký để nhận những video mới nhất từ khoa học và khám phá nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.